Nghệ thuật là công cụ để người nghệ sĩ bộc lộ mình. Sự sáng tạo và sự nguyên bản. Cảm xúc được đưa lên thành những cái hình tượng Là xúc cảm, thích nó từ bé, duyên và nợ, định mệnh, vì yêu. trừu tượng biểu hiện, Tất nhiên rồi là đường phố, Viết. Mọi người thích cái hiện thực. đồng hiện, biểu hiện. nửa thực nửa hư, Màu đen. Xanh lá cây, đỏ, Đen trắng. gam màu nóng, tất cả các màu. chất lụa này, sơn dầu, màu nước, Sơn mài, những cái đường nét mềm mại, đường cong và chi tiết. đường lai, đường thẳng, Thích sắc. Tôi thích trạng thái thay đổi của màu sắc, khỏe khoắn. đam mê, bản lĩnh và uy tín. Xin chào quý vị và các bạn. Như quý vị và các bạn đã biết, Lunet Art đã có chương trình trò chuyện nghệ thuật. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ đến với số thứ 2, nghệ thuật đắt vì đâu. Nếu bạn để một tấm gương vào gần một bức tranh thực sự, nhất định nó sẽ mờ đi bởi hơi thở của sự sống. Bởi bức tranh đó đang sống. Một câu nói rất là hay của Pablo Picasso. Và ngày hôm nay, chương trình trò chuyện nghệ thuật số thứ 2, chúng ta sẽ đi tìm nghệ thuật đắt vì đâu. Có phải vì hơi thở của sự sống trong mỗi tác phẩm? Phần thứ nhất, song hành cùng nghệ thuật, chúng ta sẽ đến với những người đã đi cùng với nghệ thuật. Xin giới thiệu nhà báo Đào Mai Trang và nhiếp ảnh gia Chu Việt Hà. Xin chào chị Đào Mai Trang, xin chào nhiếp ảnh gia Chu Việt Hà. Chị đã gắn bó bao nhiêu lâu với nghệ thuật? Nhớ mãi là cái lần đầu tiên mình đi xem một cái triển lãm tranh thì là vào khoảng tháng 9 hay năm 1996. Thực sự là lúc đấy thấy khó hiểu quá, không hiểu như thế nào cả. Thì cũng rất là may mắn là lại được gặp anh họa sĩ tác giả ở đấy. Và thế là câu chuyện nó cứ lôi kéo nhau đi rồi nó khiến cho mình thấy rất là tò mò với cả một cái thế giới mà thực sự là mình thấy nó quá bí ẩn và mình không hiểu biết gì. Có thể đấy gọi là cái cú chạm đầu tiên đến với cả đời sống mỹ thuật một cách trực tiếp là năm 96, đến bây giờ là đi 20 mấy năm rồi. Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về chị Đào Mai Trang qua một clip ngắn của Lunet Art. Ngay từ khi còn rất trẻ, chị đã có tình cảm đặc biệt dành cho nghệ thuật. Từ năm 2000 đến nay, chị là biên tập viên chuyên mục mỹ thuật của tạp chí Văn hóa Nghệ thuật. Chị đã viết nhiều bài về mỹ thuật và nghệ thuật đương đại trên các báo, tạp chí khác nhau như Văn hóa Nghệ thuật, Nhân dân, Trang tin soi. Trong suốt quãng đường sự nghiệp, chị đã xuất bản được nhiều sách mang giá trị nghệ thuật cao như Một chuyến du ngoạn cùng nghệ thuật Việt Nam, Họa sĩ khóa kháng chiến. Bằng tất cả sự nhiệt huyết và đam mê với nghệ thuật, tháng 9 năm 2020, chị đã cho ra đời cuốn sách Song hành với nghệ thuật. Cuốn sách nhận được đánh giá cao từ giới nghệ thuật và đem đến cho người đọc cái nhìn rõ ràng, đa dạng hơn về nghệ thuật thị giác. Những bài viết tuy không mới nhưng vẫn còn tính thời sự, gợi những suy ngẫm tới thực tại và tương lai của mỹ thuật Việt Nam. Cuốn sách cũng là tiếng lòng, là trái tim và sự trải nghiệm đối với nghệ thuật trong suốt 20 năm của chính bản thân chị. Mỗi tác phẩm nhiếp ảnh cũng chứa trong nó đầy tính thẩm mỹ, tính sáng tạo và tư tưởng của người nghệ sĩ. Ngày hôm nay Lunet Art mời đến một nhiếp ảnh gia trẻ, năng động. Anh rất tích cực hoạt động trong nghệ thuật. Nhưng hôm nay anh đến với Lunet Art với vai trò là một người song hành cùng nghệ thuật. Nhiếp ảnh gia Chu Việt Hà là một nhiếp ảnh gia nghệ thuật và đang đảm nhiệm vị trí biên tập viên của diễn đàn ảnh đường phố hàng đầu thế giới APF. Anh đã được bình chọn trong top 15 Flickr về ảnh đường phố năm 2016. Không chỉ là một nhiếp ảnh gia xuất sắc, anh còn đã từng đảm nhiệm nhiều vị trí khác nhau như làm ban giám khảo trong cuộc thi Photo Talk do Fujifilm Việt Nam tổ chức triển lãm Light Life ở Việt Nam năm 2016, năm 2018 với triển lãm Đồng Xuân Market ở Berlin, Đức và làm ban giám khảo của cuộc thi London Festival Street Photography. Với anh, nghệ thuật là những điều giản dị, tồn tại trong chính cuộc sống sinh hoạt hàng ngày của mỗi người. Nghệ thuật tồn tại trong chính mỗi người, mỗi khung cảnh và khoảnh khắc. Xin chào anh Chu Việt Hà. Vâng. Xin hỏi anh Chu Việt Hà, cơ duyên nào anh đến với nhiếp ảnh và hiện nay thì
anh đang gắn bó như thế nào với lĩnh vực nhiếp ảnh ạ? Về cơ duyên đến với nhiếp ảnh của mình thì nó cũng tình cờ thôi. Thì cũng các câu chuyện từ năm khoảng 2014 gì đấy. Cái việc đầu tiên cầm được chiếc máy ảnh trên tay thì sự tò mò nó bắt đầu trỗi dậy trong mình, thì mình bắt đầu mang ra ngoài đường phố để mình lúc đấy chỉ đơn giản chỉ là để gọi là trải nghiệm cái máy ảnh đấy thôi. Nhưng mọi thứ nó tự nhiên nó lại đến một cách rất tình cờ, là vì mình bị cuốn hút bởi cái dòng chảy cuộc sống, bị những cái khoảnh khắc ở trong đời sống ấy, nó thu hút mình, thì mình muốn bắt lại những khoảnh khắc đấy. Thế từ đấy trong đầu nó cứ hình thành niềm đam mê, thì đến bây giờ nó là những cái thứ mà mình bắt đầu và mình đam mê nó đến bây giờ, và nghĩ rằng là tương lai nó sẽ luôn luôn như vậy. Khi đến với nhiếp ảnh thì nó làm giúp mình giải tỏa được mọi thứ trong cuộc sống. Đấy là cái giá trị mà nhiếp ảnh nó mang lại cho bản thân mình đã. Ngoài ra thì em sẽ có thể làm về editor của một tạp chí, nó là về Art Photography, một tạp chí về ảnh nhiếp ảnh đường phố, thì có thể nói là lớn nhất trên thế giới bây giờ luôn. Một cộng đồng nhiếp ảnh nó rất là lớn. Vừa là một nhiếp ảnh gia, vừa là một kiến trúc sư, thì làm như thế nào anh có thể cân đối được cái thời gian mà dành cho nghệ thuật? Cái việc sắp xếp thời gian nó cái điều rất quan trọng. Đó là đôi khi mà mình mới bắt đầu mình va vào nó thì có một cái sự máu lửa rất nhiều trong đấy, thì mình bị cuốn theo cái dòng đấy. Cái việc mình cân bằng nó là cái quan trọng. Cái thói quen mà đối với nhiếp ảnh mà mình vẫn làm được đó là tự hào nhé. Dùng từ tự hào đó là dậy sớm. Có thể nói chuyện vui nhưng nó là sự thật. Chẳng hạn 5 giờ sáng là dậy. Thì lúc đấy có thể là con người mình nó cũng rất là sảng khoái. Mình đi ra ngoài mình chụp phố, mình đi xuống phố ấy. Cái tâm thế của mình rất khác. Và mình ghi lại được nhiều thứ hơn. Xin chị Đào Mai Trang có chia sẻ đôi chút về những khó khăn trong cuộc sống khi chị song hành cùng với nghệ thuật được không ạ? Thực ra thì khó khăn thì cũng như tất cả mọi người thôi. Mình cũng có gia đình, là phải lo cho các con này. Thế rồi có lẽ là cũng một phần nào cũng giống như Chu Việt Hà, là từ khi mà có gia đình rồi thì toàn phải dậy sớm thôi. Cứ dậy từ 4 giờ, 3 rưỡi 4 giờ. Cái thời gian mình dành cho công việc phải nói thực sự rất là ít. Tức có nghĩa là cái thời gian đấy nó dường như kiểu cô đặc lại ấy. Phải tập trung hết sức để có thể làm cái công việc viết về nghệ thuật. Nó giống như một cái công việc gần như là mình thở hàng ngày ấy. Thế là nó cũng gắn bó, giống như là mình gắn bó với gia đình, với các con. Chị có chia sẻ đôi chút những cái kinh nghiệm của chị nghiên cứu về thị trường mỹ thuật trên thế giới được không ạ? Để tạo ra một cái hệ thống mà có thể vận hành trong một cái thị trường nghệ thuật ấy, thì thực ra ở các nước tư bản thì họ có một cái hệ thống gallery bên cạnh một cái hệ thống bảo tàng, bên cạnh một cái hệ thống học thuật, thông tin học thuật về nghệ thuật, tức là các tạp chí, các chuyên mục về viết về nghệ thuật ở trên các tờ báo lớn. Rồi bên cạnh cái hệ thống giáo dục, đặc biệt là cùng với đấy là một cái hành lang pháp lý rất là tiêu chuẩn. Ví dụ như là mình chỉ nói rất đơn giản, đấy là cái công cụ thuế họ sử dụng để quản lý. Hay như là ở gần đây nhất, như là ở Thái Lan chẳng hạn, khi mà họ xác nhận là cho phép ngân hàng xem xét việc thế chấp tài sản bằng bộ sưu tập nghệ thuật, có nghĩa là đấy họ được xác định đấy là một tài sản. Xác định một tài sản thì nó phải có các công cụ kèm theo, như là những cái xác nhận này, rồi việc đóng thuế, rồi tức là cái minh bạch hóa nguồn tài sản đấy như thế nào để có thể định giá được và xác định được cái giá trị của nó, cũng như là định được giá của nó. Ở Việt Nam mình thì mình cũng đang chờ thôi, đang chờ đến khi nào thì cái việc đấy nó có thể xảy ra được. Thì nó sẽ phụ thuộc vào rất nhiều các yếu tố, mà cái yếu tố quan trọng nhất chính là cái hành lang pháp lý cho cái công việc này. Đúng là như thế thật. Bởi vì là chúng ta cũng đã biết đến những cái cuộc triển lãm của những họa sĩ hàng đầu Việt Nam trong thị trường mỹ thuật. Tại sao chúng ta lại có thể chọn ra được là những nghệ sĩ đó đứng hàng đầu? Nó đi theo tiêu chí nào? Và những đóng góp của những người nghệ sĩ có thu nhập cao nhất thị trường, chúng ta đã minh chứng được bằng điều gì? Và chúng ta đóng góp được gì cho những cái việc quản lý nhà nước về thị trường mỹ thuật? Với vai trò là một nhà giám tuyển, là một cái người mà hỗ trợ cho các bạn trẻ, thậm chí là những nhiếp ảnh gia cũng đã có tên tuổi rồi, anh Chu Việt Hà có thể chia sẻ đôi chút những trăn trở của những người nghệ sĩ khi mà những bản quyền tác giả chúng ta không được bảo vệ. Đối với trong nền nhiếp ảnh ấy, có thể là nghệ thuật chung thì thực ra đối với Việt Nam nó là một cái thứ gọi là mọi người phải dùng từ là sống chung với lũ. Thực sự là như thế, sống chung với lũ. Không biết mình dùng từ có đúng không? Có những người ta up lên Facebook hoặc là up lên một nền tảng xã hội nào đấy. Ok, họ được rất nhiều like, họ rất được nhiều share, rất là mọi người thích. Bẵng đi một thời gian thì họ lại phát hiện ra nó đang ở trên một cái website hoặc là trên một cái gallery, hoặc là thậm chí nó được in ra bán ở trên phố cổ rất nhiều, chưa hình thành một cái thói quen về bản quyền nhiếp ảnh.
những cái khó khăn mà Lunettart cũng nhận thấy. Đấy là những cái tác phẩm mà chúng ta ra đời á, ngay lập tức ngày hôm sau, chưa cần có bản quyền, những người nghệ sĩ hay na ná như người nghệ sĩ chụp một cái bức ảnh gần giống như thế. Tại sao chúng ta không sáng tạo mới? Cái đó cũng là bản quyền. Nhưng bản quyền đó không thể xác nhận được bằng những cái văn bản của nhà nước, bằng những cái chứng nhận, mà có lẽ là chỉ bằng cái sự chân thiện mỹ trong cái cam kết của các cái nghệ sĩ làm việc với Lunettart. Chúng tôi luôn có một cái dòng rất là quan trọng: bằng lòng tự trọng của người nghệ sĩ, chúng tôi cam đoan rằng tác phẩm này do chúng tôi sáng tác và độc bản. Một cái certificate rất quan trọng, đấy là lòng tự trọng của người nghệ sĩ trước tiên. Khi anh mà tham gia vào những cái câu chuyện giám tuyển mang tính quốc tế thì anh cũng chia sẻ đôi chút những cái kinh nghiệm trong ban giám tuyển được không ạ? May mắn là đã từng làm, ngoài ở Việt Nam thì làm ở Anh ấy, London, tức là London Festival Street Photography, thì cũng may mắn là làm giám tuyển đấy. Để làm ban giám tuyển ấy thì họ cũng có tiêu chí riêng. Họ sẽ list ra là người này mạnh về cái thế mạnh này thì họ sẽ gom lại để làm sao cho đủ các yếu tố mà họ mong muốn những người có kinh nghiệm nhất về từng cái mảng đấy, để họ sẽ có thể đánh giá về những bức ảnh khi gửi vào. Họ sẽ có những tiêu chí trong nhiếp ảnh, chẳng hạn như là ánh sáng này, bố cục này, màu sắc này, và quan trọng nhất cái tính thông điệp, tính sáng tạo. Thì mình sẽ đánh giá cái tiêu chí của mình, thang điểm của ông phải là 10 thì ông cho bao nhiêu điểm ở đấy. Sau khi đấy thì nó có trường hợp như là hai ông trùng điểm nhau thì sao, thì lúc đấy lại ban giám khảo lại ngồi họp với nhau. Nhưng mà đấy là cũng hơi buồn một chút, nó là kỷ niệm buồn, đó là đấy là không đi được. Thực ra là đến mời đi nhưng có vì chuyện thì là gia đình ở Việt Nam thì lại không đi được, thì có việc là họ sẽ họp online để bàn nhau cái bức ảnh đấy. Thì trong hai bức ảnh này thì tại sao loại A, tại sao loại B, thì là ban giám khảo sẽ tranh luận với nhau và họ làm rất gắt. Mỗi một tác phẩm nghệ thuật nó có những cái giá trị nhất định. Một cái giá trị rất là quan trọng mà có lẽ là ai cũng biết, nhưng mà để lý giải nó thì một cách khoa học thì người ta chưa có. Tức là khi chúng ta xem một tác phẩm, chúng ta chụp một cách rất chân thực qua màn hình máy tính, qua việc trực tiếp xem trên album, nhưng chúng ta vẫn thích đến tận bảo tàng để xem. Tại sao? Không hiểu sao lại thế. Giống như chụp ảnh ấy, thì cái giá trị của việc khi mình in bức ảnh ra nó giá trị hơn rất nhiều là việc mình xem trên máy tính. Cái giá trị đấy, và khi mà đôi khi những sản phẩm của mình in ra rồi ấy, thì mọi người muốn đến xem hơn. Mặc dù là đã xem trên Facebook hoặc là xem trên một cái mạng xã hội nào đấy rồi. Đấy là một cái gì đấy là đúng thật. Cái giá trị của thực tế bao giờ nó cũng... Thì chú Việt Hà cũng có nói rằng là rất tiếc là không được đi đến cái sự trực tiếp cái buổi giám tuyển. Tiếc lắm, bởi vì chỉ những người yêu nghệ thuật, thực sự yêu nghệ thuật thì sẽ rất thích được tiếp xúc trực tiếp với tác phẩm. Và những lúc mà chúng ta đối thoại với nó, đấy là lúc mà chúng ta giao hòa với nó. Tất cả những bức ảnh của họ gửi đến cho mình, hầu mình không biết đấy là bức ảnh của ai. Họ không show up như Việt Nam mình. Việt Nam mình vẫn dừng lại là gì? Tôi dùng cái công cụ Facebook, Instagram, họ để show ra cái sản phẩm luôn là gì? Ông làm gì tôi cũng biết. Đâm ra khi nhìn cái bức ảnh đấy, mình đáng lẽ là bức ấy là 10 điểm, nhưng thực ra khi mình nhìn nó nhiều quá rồi, ông gửi lại thì cái giá trị bức ảnh đấy nó giảm đi. Nhưng bên nước ngoài họ không, họ sẽ giữ cái bức ảnh đấy, thì lúc ấy mình nhìn là mình sẽ không biết đây là của ai. Thì thứ nhất là công tâm hơn, và thứ hai là cái cảm xúc lúc bức ảnh ban đầu họ gửi nó sẽ giá trị hơn là cái việc tôi nhìn quá nhiều rồi. Cái cảm xúc ban đầu ấy, đôi khi là yêu từ ánh mắt đầu tiên thì nó rất là nguy hiểm. Đôi khi nó lại thành con tim mình bị sai. Thế là bắt đầu là phải chờ một tí, chờ đến khi bình tâm lại. Bắt đầu là nghe con tim hay lý trí đấy. Đấy, lúc đấy bắt đầu sẽ mình thực tế hơn thì mình làm. Những cái khó khăn của giám tuyển đó là khi mà các anh nhìn thấy một tác phẩm yêu nhưng không, chúng ta phải bình tâm đã. Yêu không chưa đủ, chúng ta phải nghĩ, phải có tư duy. Trong cái cuốn Song hành với nghệ thuật, chị Trang có rất là trăn trở với rất nhiều những vấn đề liên quan đến thẩm định nghệ thuật, đến sự thật giả, đến sự điều tiết của thị trường. Thì mỗi một tác phẩm nghệ thuật để đưa được đến với công chúng, thưa quý vị và các bạn, nó không hề đơn giản. Không chỉ là những người nghệ sĩ đã có những cái trăn trở, đã có những cái sáng tạo, mà những cái người song hành cùng với nghệ thuật đây cũng rất là vất vả. Và chắc cũng chỉ vì yêu
mà chúng ta mới dám dấn thân. Thực sự đến bây giờ vẫn tự tin là không có một chút gì đấy vụ lợi từ trong những cái thứ mình đang làm. Cũng muốn mang một cái gì đấy là cái hiểu biết của mình ấy, chia sẻ cho các bạn. Nhớ mãi câu chuyện là một anh bên báo, anh ấy giới thiệu mày là cái thằng chuyên làm workshop free. Thế em buồn cười, vừa buồn vừa vui. Buồn tại sao? Buồn vì là đấy mang tiếng lúc họ đi free. Thứ hai là vui là thì khi anh nhận ra điều đấy của mình, tức là họ có cái tình cảm là vì là mình luôn chia sẻ với anh em một cái sự không vụ lợi gì cả đấy. Chúng ta cùng vì yêu nghệ thuật. Theo chị thì một tác phẩm nghệ thuật có đắt không ạ? Rất đắt. Xin mời Chu Việt Hà. Nghĩ là nó vô giá. Và một cái câu hỏi mà chúng ta sẽ đặt ra trong cả một chương trình là nghệ thuật đắt vì đâu? Theo chị thì tác phẩm mà chị yêu thích đó rất đắt. Vì sao nó đắt ạ? Nó có 3 yếu tố căn bản. Thứ nhất là cái khả năng truyền cảm hứng của tác phẩm đấy cho người đối diện. Cái thứ hai nữa là ở một cái góc độ xã hội thì như mình có dùng từ là cái tính chất ảo diệu của một tác phẩm nghệ thuật, tức là nó đặt ra cho người ta rất nhiều những cái sự tò mò và cái sự suy tưởng. Người ta giống như kiểu người ta bước chân vào một cái thế giới nó rất là khác biệt, nó rất là rộng mở và người ta đi mãi không hết ấy. Thì mình nghĩ là cái tính chất ảo diệu của nó kèm theo đấy là những câu chuyện mang tính chất những cái sự huyễn hoặc về mặt lịch sử, về tác giả, rồi về cuộc đời của tác giả liên quan đến tác phẩm chẳng hạn. Những cái đó nó đem đến cho người thưởng lãm hoặc là cho người sở hữu rất nhiều điều. Thế còn với Chu Việt Hà, một nhà giám tuyển, Về nhiếp ảnh ấy, với mình thì mình vẫn nghĩ tại sao nó vô giá, vì nó phản ánh được một cái góc độ xã hội nào đấy, đó là cái lịch sử, vậy là một cái gì đấy mà chúng ta sẽ không bao giờ lặp lại được. Người nghệ sĩ người ta ghi lại được cái đấy rồi, họ truyền được một cái thông điệp gì đấy cho người xem, thì cái đấy là không phải ai cũng làm được và không phải bức ảnh nào cũng làm được, mà khi nó đã làm được cái đấy rồi ấy, thì lúc ấy nó thực sự không có thể một giá trị nào để đo đếm được cái đấy cả. ngày hôm nay chúng ta sẽ tìm kiếm được những cái câu trả lời của dưới khía cạnh một nhà báo, dưới khía cạnh một nhà nhiếp ảnh. Đó là cảm xúc thực sự khi bạn tiếp xúc với một tác phẩm. Đó là những giá trị khoảnh khắc, giá trị lịch sử. Khi chúng ta bước chân vào một thế giới mỹ thuật, nếu như thế giới mỹ thuật đó là một thế giới mỹ thuật chân chính, chúng ta đã thấy sự sang trọng của nó rồi. Sang trọng không phải bởi giá trị, sang trọng bởi nhân cách những con người trong đó. Những người sẵn sàng hy sinh cho nghệ thuật, bên cạnh những người nghệ sĩ trăn trở, sáng tạo. Xin cảm ơn nhà báo Đào Mai Trang và nhiếp ảnh gia Chu Việt Hà. Nghệ thuật không thể là một sản phẩm tiêu dùng, cũng không bao giờ làm ra trong vô thức. Chúng được sáng tạo ra bởi sự tài năng cộng với sự thăng hoa cảm xúc của người nghệ sĩ, cũng để phục vụ cho sự thăng hoa cảm xúc của con người. Nghệ thuật vốn dĩ là đứa con tinh túy từ thời đại. Nó được sinh ra trong một thời khắc lịch sử nhất định, một hoàn cảnh, bối cảnh nhất định, nhưng nó có sự sống bền bỉ, vượt qua thời đại để tồn tại vĩnh viễn. Bởi vậy, tác phẩm nghệ thuật không chỉ đem trong mình giá trị nhân văn, giá trị lịch sử, như những mầm sống được nuôi dưỡng trong bản thể, để những mầm sống đó sản sinh ra những giá trị tương lai. Một nhà giám tuyển nghệ thuật uyên bác không chỉ tìm kiếm, phát hiện, ghi nhận được những giá trị biểu hiện của một tác phẩm, mà còn cảm nhận được, chạm đến được sự rung cảm trong tiềm thức của người nghệ sĩ, bằng chính sự nhạy cảm, sự tôi rèn trong nghệ thuật, bằng sự tinh tế trong quan sát, biết lắng nghe sự rung động của người nghệ sĩ trong chính không gian tác phẩm.